Đêm đến tại hộp đêm Tân Yến, chị Hà vừa đưa khay rượu cho Tận Hoan vừa yêu cầu, "Tiểu Tô, phòng 606 gọi rượu, em mau đem qua đó đi, bên trong đều là người giàu có, em phục vụ tốt nhất định tiền bo không ít đâu." Cô ấy nhận lấy, dịu dàng đáp lại, "Cảm ơn chị Hà thật tốt, biết mình phải đến hộp đêm làm việc kiếm tiền cho em trai, nên thường chiếu cố cho mình." Rất nhanh Tận Hoan đã đến, khẽ khàng gõ cửa, "Xin chào, rượu của các vị đến rồi đây." Bên trong nháo nhào toàn người là người, Tận Hoan ho khan vài tiếng, thầm nghĩ, mùi thuốc và mùi rượu nồng quá, vẫn nên mau chóng để rượu xuống rồi rời khỏi đây thôi. Thế nhưng bàn tay của cô lại đột nhiên bị nắm lại, đôi mắt Tận Hoan mở to kinh ngạc. Cô thuận thế thúc cùi trỏ vào người kẻ đang tóm lấy mình. Chu Thiếu run run quát lớn, "Cô là người mới à, có hiểu chuyện không, không muốn làm nữa hả?" Tận Hoan nhanh chóng nhận sai, "Xin lỗi, tôi không cố ý, tôi nhận lỗi với anh, xin lỗi, không thể để anh ta làm lớn chuyện." Khi này tiếng Thanh Uyển từ đằng sau vang lên, cô xem Chu Thiếu là cái gì, thuận miệng nói xin lỗi là xong sao? Tận Hoan thầm nghĩ, là Tô Thanh Uyển, cô ta cũng ở đây. "Tiên sinh, vậy anh muốn thế nào?" Chu Thiếu bật cười khi nghe mấy lời này, "Tôi muốn thế nào ta?" Rồi móc tiền từ trong ví ra, thảy lên cao cho chúng rơi là tả xuống, "Tiền của tôi không cẩn thận bị rơi rồi, cô phải giúp tôi nhặt từng tấm lên. Nếu không, cô đừng mong ra khỏi cánh cửa này." Thanh Uyển đệm thêm vào một lời, "Còn nữa, không được dùng tay nhặt, quỳ xuống đất, giống như chó gặm xương, dùng miệng gặm từng tấm lên." Đám đông hào hứng đồng tình, "Đúng đúng đúng, ý kiến hay." Vẫn là Chu Thiếu và Thanh Uyển có nhiều sáng kiến, mau chóng quỳ xuống, gặm tiền lên. Thanh Uyển một tay cầm điện thoại cười khẩy, "Tiện nhân, mày cũng ngày hôm nay, tao phải quay lại trò hề của mày gửi cho Hoắc Liệt Thần xem anh ta còn muốn quan tâm đến mày không." Tận Hoan đen mặt tính toán, xem ra không làm chuyện này, tối nay đừng mơ toàn thân rút lui. Cô giật lấy điện thoại trong tay Thanh Uyển trước khi ả ta kịp đề phòng, "Điện thoại của tao." Tận Hoan giơ cao cái điện thoại hét lớn, "Các người không được qua đây, nếu không tôi lập tức báo cảnh sát." Thanh Uyển tức tối la lên, "Tiện nhân, trả điện thoại lại cho tao." Tận Hoan thầm tính toán trong khi đập vỡ chai rượu trên bàn, Tô Thanh Uyển cầm điện thoại ngược lại đã nhắc nhở mình, gặp tình huống nguy hiểm, việc đầu tiên phải gọi báo cảnh sát, ai dám qua đây, tôi sẽ dùng cái này cắt cổ các người. Đám đông tức thì trở nên căng thẳng. Cô nói tiếp, "Các người đều là thiếu gia tiểu thư cao quý, còn tôi chỉ có một cái mạng què này, tôi không sợ chết, nếu các người không tin thì cứ thử xem." Ánh mắt cô thể hiện rõ sự quyết tâm. Thanh Uyển từ từ lùi lại trong khi đáp lời, "Cô ta chỉ nói vậy thôi, cô ta không dám đâu, mọi người mau bắt cô ta lại, mau đánh chết cô ta." Tận Hoan vừa ấn số 110 vừa đáp, "Thì ra cô cho rằng tôi không dám, vậy cô cứ đến đây, không muốn làm hại đến người khác, cô có dũng khí vậy thì cô qua đây." Chu Thiếu tóm lấy cổ tay ả ta hối thúc, "Tô Thanh Uyển, kêu lớn tiếng nhất chính là cô đó, cô qua đó cướp lại điện thoại đi." Thanh Uyển ngập ngừng đáp lời, "Không." Hắn ta thẳng tay đẩy ngã ả ta, "Thứ vô dụng, một người hữu dụng cũng không có, cô có gan, đừng để tôi gặp lại cô, chúng ta đi." Khi này Tận Hoan mới cất lời với Thanh Uyển đang ngồi dưới đất, "Này, Tô Thanh Uyển, trả cô điện thoại, cút đi, cứ tiếp tục chơi cùng đám công tử giàu sang này, sớm muộn gì cũng xảy ra chuyện." Ta tức tối đáp trả, "Tô Tận Hoan, mày không cần đắc ý, sớm muộn gì cũng có một ngày, tao sẽ để mày sáng mắt." Cô không hề sợ hãi thách thức, ngược lại, "Tôi đợi." Cánh cửa được đóng sầm lại, Tận Hoan ngã xuống ghế. Cô thở phào một hơi trong khi thầm nghĩ, nhìn lại cái mới thấy sợ hãi. Bọn họ nhiều người quyền thế như vậy, cứng với bọn họ nhất định là mình chịu thiệt, quay về vẫn nên nói với chị Hà một tiếng, chắc là lại gây thêm phiền phức cho chị ấy rồi. Cánh cửa phòng đột nhiên bị đẩy mở, Tận Hoan tức thì trở nên cảnh giác, ai? Bóng dáng quen thuộc bước vào, đôi mắt Tận Hoan mở to, Hoắc Liệt Thần. Tận Hoan đứng phác dậy ngẫm nghĩ, tại sao mỗi lần khi mình nhếch nhác nhất đều sẽ gặp anh ta, thật là nghiệt duyên. Liệt Thần đột nhiên ghé lại gần, làm cô mất thăng bằng ngồi thụp xuống ghế. Tận Hoan lắp bắp cất lời, anh muốn làm gì?" Anh mỉm cười đáp lại, "Ngoan chút đi, đưa tôi xem. Tại sao phải làm việc ở nơi nguy hiểm thế này?" Tận Hoan né tránh đụng chạm, hằn học lên tiếng, "Không thiếu tiền, ai lại thích đến chỗ này làm việc chứ?" Liệt Thần thuận thế áp sát, "Em thiếu tiền, tại sao không nhận tiền của tôi?" Cô vội vàng ngăn cản, "Anh xem tôi là cái gì, gái bán thân sao?" Mấy lời này làm anh sững lại, Liệt Thần thầm nghĩ, đương nhiên không phải. Nhưng nếu như có thể chinh phục em bằng cách đó, vậy chúng ta làm một giao dịch đi. Liệt Thần ghé lại gần Tận Hoan, mỉm cười trình bày, "Ra giá đi, ở bên tôi 1 tháng." Cô ngập ngừng hỏi lại, "Ý của anh là anh muốn mua tôi như một món đồ vật của anh hả?" Bàn tay Tận Hoan run run nắm chặt. Liệt Thần khi này thẳng thắn trình bày, "Em cần tiền, tôi cần em xem tôi là nhu cầu về vật chất của em, tôi xem em là nhu cầu về cơ thể của tôi. Có điểm nào không thỏa đáng đâu, mình không thể bị cô gái này chi phối, chỉ cần 1 tháng, mình nhất định sẽ chán thôi, là có thể không vì cô ấy mà dậy sóng nữa." Nào ngờ lại vấp phải sự phẫn nộ của cô, "Trong mắt những người có tiền các anh, có phải anh cảm thấy chỉ cần có tiền, thứ gì cũng mua được không?" Liệt Thần âm trầm đáp lại, "Lẽ nào không phải sao, đến giận dỗi cũng cá tính như vậy, mình nhất định điên rồi." Lời vừa dứt cũng là lúc anh bị Tận Hoan tát vào mặt. Liệt Thần kinh ngạc ôm má mình,
Tận Hoan khựng người trước thái độ của anh. Cô mạnh mẽ đáp lại, tôi sẽ không xin lỗi đâu. Nào ngờ cầm cô lại bị anh nắm lại. Liệt Thần trầm giọng chất vấn, cô muốn chết hả? Cút, lập tức cút khỏi đây cho tôi. Nghe vậy Tận Hoan liền nhanh chóng rời đi, trong lòng thầm nghĩ ngợi, dọa mình chết mất. Vừa rồi mình cũng tức đến chóng mặt luôn. Mình mà ai bảo anh ta sỉ nhục nhân cách của mình làm chi, nên tát mạnh hơn chút nữa, không quan tâm nữa, tiếp tục làm việc thôi. Tại quầy rượu, mấy cô gái phục vụ thi nhau bàn tán về Liệt Thần. Hoắc Thiếu cuối cùng cũng đã ăn mặn rồi, thật kích động. Hoắc Thiếu không phải là người theo chủ nghĩa cấm dục sao? Anh ấy sẽ có hứng với phụ nữ sao? Tận Hoan tò mò lên tiếng hóng hớt, mọi người đang nói gì vậy? Tiếu Hồng là người lên tiếng giải thích, cô không biết sao? Hoắc Thiếu dặn dò quản lý tìm cho anh ấy 10 cô gái bốc lửa đến để anh ấy hoan lạc đó. Tận Hoan khó hiểu hỏi lại, Hoắc Thiếu nào? Mặt mày cô tái đi khi nghe cái tên quen thuộc, Hoắc Liệt Thần đó. Tận Hoan lẩm bẩm với vẻ khó tin, Hoắc Liệt Thần. Khi này một cô gái vỗ vỗ vai cô hỏi lại, Tiểu Tô là không được chọn không nên không vui hả? Không sao đâu, lần này anh ấy tìm 10 người, lần sau nói không chừng là 20 lận, vóc dáng của cô tươi ngon như vậy, nhất định sẽ được chọn thôi. Cô vô thức lùi lại, cho dù đàn ông trên toàn thế giới này chết hết, tôi cũng sẽ không nhìn chúng anh ta, buồn nôn. Nói rồi liền nhanh chóng rời đi, để lại mấy cô gái ở phía sau khó chịu bàn luận, cô ta sao vậy, ăn không được nho liền chê nho chua sao, nói không chừng là thẹn quá hóa giận đó, đừng quan tâm. Tận Hoan thầm nghĩ ngợi, buồn nôn, mình sớm biết đàn ông không có gì tốt lành. Ánh mắt cô ngừng lại, khi trông thấy người quen ở đằng xa, Tô Thanh Uyển. Đi cùng với cô là Thiếu Hiên đang say bí tỉ. Tận Hoan ngẫm nghĩ, người đàn ông này hình như đã gặp ở đâu rồi, trong căn phòng nọ. Thanh Uyển thầm nghĩ khi đặt Thiếu Hiên lên giường, cơ thể gì đây chứ, nặng muốn chết. Cậu lẩm bẩm trong cơn mơ, uống rượu, tôi muốn uống rượu. Trong khi đó Thanh Uyển vừa móc ví cậu vừa lẩm bẩm, đại thiếu gia, anh đừng gấp gáp, để tôi xem trước đã. Cho dù anh không phải là chính chủ, nhưng sau này nhất định có thể hữu dụng với tôi, trời giúp tôi rồi. Khi này một tờ giấy bất chợt bay ra. Thanh Uyển cầm tờ giấy trong tay lẩm bẩm, biên lai hiến tủy thành công, lương thiện như vậy sao, còn hiến tủy nữa, nhưng đây không phải là bệnh viện mà nghiệp chủng kia đang ở sao? Tiện nhân kia không sợ sa ngã mà đến hộp đêm này kiếm tiền, lẽ nào tên nghiệp chủng đó cần phẫu thuật, chắc không phải trùng hợp vậy chứ. Trở về tìm người hỏi xem sao. Tiếp theo là, ta cứ thế leo lên giường của Thiếu Hiên. Một góc khác, Tận Hoan đang thở dài một hơi, mệt quá, nhưng vì Tiểu Viễn, nhất định phải cố gắng. Chị Hà chợt tiến đến gần với một tờ giấy, Tiểu Tô, tiếp theo chị đưa em cái này, trên bản liệt kê đã viết đủ rồi. Đôi mắt Tận Hoan mở to, cô cho mày nghĩ ngợi, Hoắc Thiếu muốn mình đưa đến, rõ ràng đã hết sức trốn khỏi anh ta, không ngờ cuối cùng cũng phải đến chỗ anh ta. Nghĩ rồi Tận Hoan cất lời, trưởng ca, xin lỗi, em vừa mới đi đưa 10 mấy chuyến rồi, chân mỏi lắm, em muốn nghỉ ngơi một lát, chị nhờ người khác mang đi đi, mình không muốn nhìn hình ảnh anh ta và cô gái khác ở bên nhau. Chị Hà ra sức đẩy cô đi trong khi thuyết phục, chị biết em cực khổ, nhưng Hoắc Thiếu chỉ định em phải đưa, anh ấy là khách quý của chúng ta không được đắc tội, em mong chóng đi đi, đưa xong chuyến này, em có thể thong thả nghỉ ngơi. Tận Hoan muốn chống đối, đợi đã, nhưng chị Hà nào có cho, được rồi, mau đi đi. Hết cách cô đành nhắm mắt làm theo, xong rồi, bớt làm loạn vậy, kiếm tiền cấp bách hơn, trong mắt mình chỉ có nỗ lực kiếm tiền. Mọi người đều là người bình thường, đây là công việc của mình, anh ta không có gì đáng sợ. Thế nhưng chưa đi được mấy bước, tay Tận Hoan đã bất chợt bị nắm lấy. Chu Thiếu tóm lấy cô, mặc cho Tận Hoan ra sức vùng vẫy, anh muốn làm gì, thả tôi ra. Hắn ta thẳng tay tát cô một cái, con đàn bà đáng chết, xem mày hung hăng thế nào, bây giờ phải để cho mày biết sự lợi hại của bổn thiếu gia đây. Lực đạo mạnh đến mức làm Tận Hoan ngã nhào xuống đất. Cô trao mày, Chu Thiếu cười khẩy, lần này ngoan ngoãn rồi sao? Tận Hoan ra sức bò dậy, cứu mạng, cứu mạng. Nhưng hắn ta đã nắm tóc cô ngăn cản, tiện nhân, hại tao mất mặt ở trước mặt nhiều người, tối nay mày chết chắc rồi. Cô nghiến răng phẫn nộ, không, anh cút ra. Bàn tay Chu Thiếu theo đó vung ra, con tiện nhân, bổn thiếu gia nhìn chúng mày là phúc phần của mày, mày còn dám phản kháng hả? Tận Hoan lần nữa ngã xuống đất. Cô nhìn quanh ngẫm nghĩ, mình không thể bị hủy trong tay tên đàn ông cặn bã này. Sau đó trao mày, bàn tay len lén cầm lấy cái gạt tàn ở bên cạnh. Chu Thiếu cúi người ghé lại gần mà cất lời, đàn bà mà bổn thiếu gia nhìn chúng trước giờ chưa từng chạy thoát, không ngoan sẽ phải chịu phạt. Tận Hoan thẳng tay đánh mạnh cái gạt tàn vào trán hắn ta, cút ra. Nhân cơ hội này mau chóng chạy thôi, thế nhưng chân cô đã bị hắn ta nắm lại. Chu Thiếu mặt mày chảy đầy si rô lên tiếng, trước giờ chưa từng có người nào dám đánh tao, con tiện nhân mày, tao sẽ không buông tha cho mày. Nào ngờ hắn ta lại bị cô lên gối thẳng vào cậu nhỏ, mặt mày đau đớn đến xịt keo, ngã thụp xuống đất ôm lấy hạ bộ. Tận Hoan gắt gỏng lên tiếng, tôi bảo anh buông ra, anh không nghe thấy sao? Mẹ anh sinh anh ra, không dạy anh phải tôn trọng phụ nữ hả? Tôi thay mẹ anh dạy dỗ anh, tên thỏ đế vô giáo dục, anh tưởng có tiền là giỏi lắm sao? Có tiền là có thể tùy tiện bắt nạt người khác, chà đạp người khác sao? Chu Thiếu ra sức kêu la khi cô liên tục dẫm lên người hắn ta, dừng tay, không được đánh tao. Cô chất vấn, lúc tôi nói không được anh có dừng đánh không? Tên cặn bã.
phế vật. Tiếng bước chân vang lên khiến Tận Hoan có chút bất ngờ, có người đến, rời khỏi đây thôi. Đám người của Chu Thiếu tiến đến gần, lo lắng lên tiếng, thiếu gia, ngài sao vậy? Hắn ta hạ lệnh, là con tiện nhân kia, mau bắt nó về đây cho tao. Tận Hoan tức tốc chạy đi, xong rồi, phải tìm một nơi trốn trước đã. Ánh mắt cô bất chợt mở to, khi trông thấy Liệt Thần ở trước mặt mình, mẹ ơi, đúng là oan gia ngõ hẹp mà, nào ngờ anh lại kéo cô gần mình. Sau đó bá đạo xoay người, rồi cứ thế chiếm lấy cánh môi hồng trước vẻ sững sờ của Tận Hoan, họ cứ thế hôn nhau thật kêu. Cô gắng gượng né tránh, buông lời chất vấn, anh. Liệt Thần thẳng thừng cắt lời cô, đừng cử động lung tung, nếu không tôi sẽ giao em cho bọn họ. Cô cho mày mắng chửi, hạ lưu, lại nhân lúc người ta gặp nạn, lợi dụng mình. Mấy tên đàn em của Chu Thiếu ra sức truy đuổi, Tô Tận Hoan. Liệt Thần âm trầm quay đầu, lạnh lùng kêu một tiếng, cút. Bọn chúng vội vàng đóng cửa trong khi đáp lại, Hoắc thiếu, xin lỗi, tụi em không biết Hoắc thiếu đang ở đây, xin lỗi, đã làm phiền, tụi em cút ngay đây. Trong khi đó Tận Hoan không ngừng đánh vào người anh, Hoắc Liệt Thần, anh còn không mau buông tôi ra, bọn họ đi rồi. Anh nắm lấy tay cô chất vấn, đúng là đồ không có lương tâm, qua cầu rút ván. Cô run rẩy đáp lời, các anh đều cùng một ruột, ỷ có tiền có quyền bắt nạt người khác. Tôi ghét các người. Trông thấy mấy giọt nước mắt, Liệt Thần tức thì trở nên hoảng loạn. Anh lắp bắp, bàn tay muốn chạm vào cô, em khóc sao? Thế nhưng Tận Hoan đã thẳng thừng né tránh, sau đó nhanh chóng rời đi. Bên phía khác, đám người của Chu Thiếu ra sức gây khó dễ với quản lý, phục vụ Tô Tận Hoan của các người đã đánh thiếu gia nhà bọn tôi bị thương, khoản tiền này Chu gia chúng tôi sẽ từ từ tính với các người. Anh ấy ngập ngừng giải thích, bên trong nhất định có hiểu lầm, Tận Hoan là một cô gái yếu đuối, sao có thể đánh trọng thương Chu Thiếu được. Nhưng bọn chúng ra chiều uy hiếp, hiểu lầm, thiếu gia nhà chúng tôi bị đánh vỡ đầu chảy máu, xảy ra chuyện như vậy. Các người đảm đương nổi không? Nội trong 3 ngày, các người phải giao con tiện nhân đó ra, nếu không đợi đóng cửa cho khỏe đi, chúng ta đi. Hết cách, quản lý đành phải đốc thúc người của mình, các người còn không mau chóng tìm Tô Tận Hoan cho tôi, có lục tung cả hộp đêm cũng phải đào ra cô ta, mau đi. Bọn họ gật đầu đáp gọn, vâng. Trong nhà vệ sinh khi này có một Tận Hoan đang nghĩ ngợi, thật không ngờ, người đàn ông như Hoắc Liệt Thần lại biết sợ nước mắt của mình. Nhưng mà, tại sao ở trước mặt người đàn ông đó mình lại đột nhiên trở nên yếu đuối như vậy? Trước đây chưa từng có cảm giác như vậy, mình như vậy là sao đây? Khi này nhà vệ sinh được mở ra, mấy cô gái vừa khó chịu vừa tiến vào trong, tức chết chị đây rồi, cơ hội tốt như vậy, đến quần áo của anh ấy còn chưa đụng được đã bị đuổi ra ngoài, thật lãng phí, mất trắng luôn. Định lực của Hoắc thiếu thật sự tốt, tôi thấy anh ấy có thể đi làm hòa thượng luôn. Căn bản anh ấy không cần phụ nữ, anh ấy không thể đi làm hòa thượng đâu, anh ấy đi làm hòa thượng vậy con gái toàn thành phố tan vỡ trái tim mất, đau lòng chết được. Tận Hoan liếc mắt nhìn, thầm nghĩ ngợi, bọn họ là những cô gái được chọn để phục vụ Hoắc Liệt Thần, quả nhiên đều rất đẹp. Hoắc Liệt Thần lại không có hứng thú với các cô ấy, vậy không phải chứng minh anh ấy thật ra. Đợi đã, mình đang nghĩ gì vậy? Hoắc Liệt Thần là một người đàn ông rất nguy hiểm, anh ta còn đề ra yêu cầu bao nuôi quá đáng kia. Loại đàn ông đó căn bản không có trái tim, anh ta chỉ xem mình là một món đồ chơi chán thì vứt thôi. Vừa rồi tại sao mình lại lén vui? Đừng nghĩ lung tung nữa, anh ta chính là một tên đàn ông cặn bã. Nghĩ rồi cô cất lời với bọn họ, mấy cô gái các cô đi quyến rũ anh ta đều không hề động đến, các cô không nghĩ rằng thật ra anh ta không phải là định lực tốt, mà là liệt dương sao? Để lại một câu làm đám đông đông cứng. Tận Hoan vội vàng quay người rời đi, mọi người tiếp tục nói chuyện đi, tôi đi trước đây. Nào ngờ vừa bước ra khỏi nhà vệ sinh, đã trông thấy Liệt Thần đang đen mặt chờ đợi. Hoắc Liệt Thần, sao anh ấy lại ở đây? Vậy là anh ấy sẽ không nghe thấy chứ? Tận Hoan lúng túng muốn chuồn, tôi đi làm việc, mời tránh ra. Nào ngờ cằm nhỏ lại bị giữ chặt. Liệt Thần cười khẩy hỏi lại, tôi Liệt Dương sao? Xem ra đêm hôm đó còn quá thương hoa tiếc ngọc rồi, mới để cô ấy dám mạnh miệng nói dối trắng trợn về mình. Tận Hoan bị bắt bài đành gượng cười nịnh hót, Hoắc thiếu anh tuấn tiêu sái, dũng mãnh hơn người, sao có thể Liệt Dương chứ? Hiểu lầm, chỉ là hiểu lầm thôi, sớm biết báo ứng do họa từ miệng mà ra đến nhanh như vậy, vừa rồi đã không nhanh mồm nhanh miệng vậy rồi. Liệt Thần ngẩng đầu hỏi vặn, phải không? Lúc này đây bên ngoài lại vang lên tiếng người, đang ở đâu? Bên này không có, qua bên kia thử xem. Anh liền kéo cô vào lòng mình. Tận Hoan bối rối kêu lên, anh. Liệt Thần xoay người, thì thầm vào tai cô, tôi không muốn làm đau em, không muốn bị bắt thì đừng cử động lung tung. Tận Hoan ghé mắt nhìn, là bảo vệ của hộp đêm, tên Chu thiếu kia vẫn đang tìm mình sao? Bảo vệ của hộp đêm muốn bắt mình. Liệt Thần che chắn cho cô trong khi nhắc nhở, không được nói chuyện, đi theo tôi. Quản lý kinh ngạc khi trông thấy hai người bọn họ, Hoắc thiếu, còn có Tiểu Tô. Anh ấy ra sức thuyết phục, Hoắc thiếu, anh muốn loại con gái nào mà không có? Tô Tận Hoan cô ấy là phục vụ dưới trướng của em, đã gây ra phiền phức. Tô Tận Hoan là người của Hoắc thiếu, là chuyện gì nữa đây? Không thể vì Chu thiếu mà đắc tội với Hoắc thiếu được, em cũng chỉ là người làm công mà thôi, xin anh buông ra. Nào ngờ Liệt Thần lại bá đạo hỏi vặn, có ý gì? Tôi muốn dẫn ai đi, cần có sự cho phép của cậu sao? Quản lý tức thì sợ hãi phủ nhận lời này, không dám. Chỉ là phía Chu thiếu kiên quyết muốn người này, anh dẫn cô ấy đi,
tụi em thật sự không cách nào giải thích, Hoắc thiếu, cầu xin anh rộng lòng giúp đỡ. Tận Hoan trong mày thầm tính toán, xem ra chuyện của Chu thiếu lớn rồi, quản lý muốn giao mình ra để dàn xếp ổn thỏa. Khi này cô dõng dạc trình bày, quản lý, là Chu thiếu ra tay với em trước, em chỉ là ra tay tự vệ mà thôi. Mấy cô gái khác từ đằng xa cũng bước đến, Tiểu Tô, quản lý. Chị Hà đại diện trình bày, quản lý, Chu thiếu rất biến thái, ỷ gia đình có tiền, không tôn trọng tụi em một chút nào cả. Cô gái bên cạnh cô ấy cũng đồng tình với lời buộc tội, đúng đó, mỗi lần đều phải dằn vặt người khác, căn bản không xem tụi em là con người. Nghe đến đây Tận Hoan mới nói tiếp, quản lý anh cũng nghe thấy rồi đó, anh ta là quen thói. Tụi em chỉ là nhân viên phục vụ, nhưng cũng thông qua nỗ lực của bản thân để kiếm thù lao, không lẽ sau khi bị lăng nhục chỉ có thể nhẫn nhịn. Các chị em, mọi người nói có phải không? Chị Hà gật gù đồng tình, không sai, quản lý, em không đồng ý anh giao Tiểu Tô cho anh ta. Như vậy quá không có tình người. Mấy cô gái khác cũng hết lòng cổ vũ, chúng em cũng không đồng ý. Liệt Thần ở một bên yên lặng quan sát. Ánh mắt anh không hề rời khỏi Tận Hoan, cô ấy xem ra chiếu sáng lấp lánh. Cô gái này quả nhiên không phải một đóa hoa yếu đuối, ở bất kỳ chỗ nào cũng không để bản thân mình chịu thiệt. Cô tiếp tục trình bày, quản lý, anh cũng nên đứng về phía tụi em mới phải. Liệt Thần bấy giờ cũng đã hạ quyết tâm, nếu đã như vậy, tôi sẽ giúp em một lần nữa. Quản lý khăng khăng bảo vệ Chu thiếu, các người muốn làm tôi tức chết hả? Chống đối trời luôn sao? Trong thành phố Chu thiếu là người có quyền có thế. Tôi không giao cô ấy ra, hộp đêm sẽ tai vạ đến nơi đó, đến lúc đó, toàn bộ các người đều phải thất nghiệp. Lời này lập tức khiến họ ngậm miệng, Tận Hoan thầm nghĩ ngợi, quản lý nói vậy cũng không sai. Nếu như không giao mình ra, chén cơm của rất nhiều người sẽ không giữ được, lẽ nào nhất định phải đấu với tên cặn bã kia đến sứt càng gãy gọng sao? Đến tận khi này Liệt Thần mới bá đạo cất lời, chỉ một nhà họ Chu nhỏ nhoi đã dọa cậu sợ như chó chết chủ rồi. Không có tiền đồ, vừa rồi tôi đã đầu tư vào hộp đêm này rồi, bây giờ tôi chính là cổ đông lớn nhất ở đây. Hắn muốn người, cậu nói với hắn ta, bảo hắn ta tự đến hỏi tôi. Mấy lời này của anh làm họ kinh ngạc đến mức phải cảm thán, trời, trực tiếp mua cổ phần luôn, Hoắc thiếu đẹp trai quá. Có Hoắc thiếu chống lưng, xem ai dám đụng vào một sợi lông của hộp đêm chứ, Tiểu Tô cũng không cần lo lắng nữa rồi. Tim của Tận Hoan sớm đã đập thình thịch khi cô nghĩ ngợi, anh ấy làm vậy là có ý gì, chắc không phải vì mình chứ. Không không không, Tô Tận Hoan mày không thể tự mình đa tình như vậy, anh ấy nhất định vì thể diện của bản thân, không được nghĩ nhiều. Nhưng mà, Hoắc Liệt Thần, cái tên này cuối cùng ngang ngược hơn rồi. Ánh mắt anh lạnh lùng nhìn chung quanh trước khi nói tiếp, tôi không có thời gian lãng phí ở nơi này, tên họ Chu nếu như còn có vấn đề gì, đến nhà họ Hoắc tìm tôi. Mấy cô gái phấn khích bàn tán với nhau, tốt quá rồi, không cần sợ bàn tay bẩn thỉu của Chu thiếu nữa rồi, quản lý vội vàng nhắc nhở. Đủ rồi, mọi người đừng điên nữa, mau chóng quay về vị trí làm việc đi, trong khi đó Liệt Thần lại nhanh chóng rời khỏi. Tận Hoan nhìn theo bóng anh, hai chân bất giác di chuyển. Quản lý vội vàng thắc mắc, Tô Tận Hoan, cô muốn đi đâu? Cô vừa đi vừa đáp lại, em ra ngoài một lát, sẽ trở về làm việc nhanh thôi. Bên dưới tầng hầm khi này, Tận Hoan thở dốc khi đuổi theo sau anh, nhà xe dưới tầng hầm, lúc Tô Tận Hoan đuổi đến, Hoắc Liệt Thần đang chuẩn bị lên xe. Cô lớn tiếng gọi, Hoắc Liệt Thần, cảm ơn anh. Liệt Thần quay đầu nhìn cô không đáp. Tuy vậy khóe môi anh vẫn nhếch thành một nụ cười. Liệt Thần yêu cầu tài xế lái xe. Tận Hoan nhìn theo bóng dáng chiếc xe ngẫm nghĩ, nếu như không có sự bảo vệ của anh ấy, sợ rằng lần này mình thật sự lành ít dữ nhiều rồi. Bất luận thế nào, cảm ơn anh, Hoắc Liệt Thần.